Chị mình thích anh Hoàng, mà anh Hoàng là bác sĩ mà. Mình sẽ giúp chị. Ôi, chị cảm ơn em nhiều nha. Dạ, không có gì. Ê Uyên, nghe nói cậu có thể lựa chọn được người yêu tương lai của người khác hả? Ừ, đúng rồi. Vậy cậu có thể lựa chọn giúp tớ được không? Ok, tớ sẽ giúp cậu. Wow, tuyệt quá, tớ sẽ dẫn cậu đi ăn lẩu. Có thì nói nha. Không biết cái này có lựa chọn cho bản thân mình được không ta? Được nè. Không lẽ để đi chọn sát nhân đúng không? Hello Uyên, nay đi học sớm vậy? He, thì ra cậu ít từ quá nên không dám nói chuyện hả? Đồ đáng ghét. Mình sẽ kiếm được nhiều từ hơn nó cho coi. Cô mời bạn Uyên lên bảng trả bài. Dạ thưa cô, em còn ít từ lắm. Em chưa học bài đúng không? Ra ngoài đứng đến hết tiết cho tôi. Thưa mẹ, con mới đi học về. Con ráng đợi hết tuần, hệ thống sẽ được đặt lại và cộng thêm từ. Tạm thời đừng nói chuyện nữa nhé. Dạ. Mẹ ơi, lúc nãy con vừa mơ thấy. Con đã mơ thấy gì? Con chào mẹ. Con có bao nhiêu phần trăm vậy? Dạ, con có tới 100% pin lận á mẹ. Con nhớ là phải xài tiết kiệm đó. Trời, mẹ yên tâm đi, con có cái này mà. Mẹ nhắc rồi đó nha. Dạ, con biết rồi. Bye bye mẹ. Uyên, cậu có tới 100% pin lận hả? Cho tớ đi, tớ còn có 3% mà. Cậu còn có 3% thôi hả? Cho tớ đi mà, năn nỉ cậu đó. Được rồi, tớ sẽ cho cậu một ít. Nhưng mà hứa là phải xài tiết kiệm đó nha. Tớ biết rồi, tớ cảm ơn nha. Công nhận, chạy 3 vòng sân mệt thiệt á. Như đây dư sức để mình về tới nhà mà. Em đây rồi, thầy tìm em nãy giờ. Dạ, em chào thầy. Em có thể cho thầy một ít pin được không? Thầy sắp hết rồi. Dạ. Nghe nói em có dụng cụ sạc mà, cho thầy một ít đi. Dạ được rồi, em sẽ giúp thầy. Thầy cảm ơn em nhiều lắm. Thưa mẹ, con mới đi học về. Hên ghê, vừa đủ để về tới nhà luôn. Sao kỳ vậy ta? Tự nhiên có người yêu là crush của mình, lại còn được anh ấy cho 20.000 kim cương nữa chứ. Bây giờ Uyên của chúng ta nhiều kim cương nhất lớp rồi. Đúng rồi đó. Chúc mừng, chúc mừng. Xin lỗi cậu chuyện hôm bữa nha. Cái cậu cũng từng trêu chọc đó mà. Nhưng mà không sao, tớ không có để ý đâu. Cái gì mà tốn kém quá vậy? Nhưng mà không sao, mình cũng muốn có xe mới mà. Tất nhiên là mình sẽ chọn nghỉ học một tuần rồi. Yes, còn gì bằng. Tốn kém nữa rồi. Nhưng mà thôi kệ, điện thoại mình cũng cũ rồi mà. Thôi, mình xài hết kim cương rồi, phung phí quá à. Mình xài hết kim cương rồi, bây giờ phải làm sao? Mình không hiểu anh ta thì ai hiểu chứ. Chơi thôi. Tất nhiên là màu hồng rồi. Mặc dù là con trai nhưng mà anh ta thích màu hồng. Con đi học nha mẹ. Thích ăn bún bò. Tất nhiên là chơi game và uống coca. Là mình chứ ai nữa. Chào buổi sáng nha con gái. Dạ. Con chuẩn bị đi đâu đó? Dạ con đi học. Hai người nhìn mình hả? Thì ra là ba với mẹ. Con đi học nha. Bye con.
xin lỗi cô, em đến trễ. Em có biết bây giờ là mấy giờ rồi không? Đi ra ngoài đứng cho tôi. Hôm nay có tiết chào cờ mà dám đi học trễ. Dạ. Xui ghê. Sao mình cứ có cảm giác ai cứ nhìn mình hoài vậy ta? Con nghe nè mẹ. Ba mẹ có công chuyện mai mới về. Mai lận hả? Tối nay con ở nhà một mình nha. Dạ con biết rồi. Tối nay phải ở nhà một mình hả trời? Một người. Mặc dù là mình ghét nó thiệt, nhưng mà thôi, dù sao nó cũng là em gái mình mà. Mẹ, hôm nay con được điểm 10 môn toán á. Mẹ ơi, hôm nay môn toán con có 5 điểm à. Vậy là giỏi rồi, chúc mẹ dẫn đi ăn kem nha. Nhưng mà con được điểm cao mà. Không thấy em con đang buồn hả? Còn sao đo với nó? Lo ở nhà học bài đi, chúc mẹ về kiểm tra đó. Dạ. Uyên, chút nữa con ở nhà canh nhà nha. Mẹ dắt em đi xem phim. Mẹ không dắt chị hai đi hả? Còn con thì sao? Sao con lớn rồi mà cứ nhõng nhẽo vậy? Mẹ dắt em đi chúc mẹ về. Mẹ lúc nào cũng thiên vị hết vậy. Con cũng là con của mẹ mà. Con nói vậy không sợ em con buồn hả? Mẹ nói nhà ở nhà, nghe chưa? Chị hai không đi với em hả? Mẹ thật là quá đáng. Mình cũng là con của mẹ chứ bộ. Mình chịu hết nổi rồi. Chị hai ơi, em có quà cho chị hai nè. Không tin được, tớ cứ nghĩ là cậu sẽ trân trọng kỷ niệm của tụi mình. Thôi, tớ phải suy nghĩ lại đây. Huy, Huy ơi. Nhi ơi, cậu giúp tớ với. Chuyện gì nghiêm trọng vậy? Kể tớ nghe với. Thì tại cái điện thoại này nè, lúc mua tớ tiếc tiền cho nên là tớ mua dung lượng thấp. Giờ nó hết dung lượng luôn rồi. Hôm qua tớ đang chơi game á, thì tự nhiên nó bị lag. Tớ phải xóa bớt dữ liệu. Rồi sao nữa? Thì đó, tớ bất cẩn, tớ xóa hết ảnh của tớ với Huy luôn rồi. Chắc bây giờ cậu ấy đang giận tớ lắm á. Trời đất, thôi cậu bình tĩnh đi. Bình tĩnh sao được, lỡ Huy không thèm nói chuyện với tớ nữa thì sao? Thôi nín đi, tớ có cách này giúp cậu nè. Đưa điện thoại của cậu đây, nhanh lên. Nè. Ta-da! Đây là ứng dụng Terabox, giúp cậu lưu trữ dữ liệu mà không bị tốn dung lượng của điện thoại luôn á. Nhưng mà tớ hết dung lượng rồi, làm sao mà tải được? Cậu yên tâm đi, Terabox rất là nhẹ, nhưng mà cung cấp hẳn cho người dùng 1 TB dung lượng luôn á. Chưa kể, tính năng bảo mật của ứng dụng này thì khỏi phải bàn luôn. Ngoài ra cậu còn có thể xem phim, xem video thoải mái trên ứng dụng này luôn á. 1 TB dung lượng thì tha hồ mà xài, khỏi lo phải xóa dữ liệu nữa. Trời đất, sao cái ứng dụng xịn như vậy mà bây giờ cậu mới chỉ cho tớ? Hại tớ bị Huy giận luôn rồi nè. Bắt đền cậu á. Thôi đi, tại cậu hỏi đậu thì có. Từ bây giờ có Terabox rồi thì khỏi phải lo điện thoại bị giật lag nữa nha. Còn bây giờ thì đi sửa soạn, tớ chở qua gặp Huy nè. Ê, Vô lẹ. nè. Ủa, Uyên, Huy, hôm nay tớ tới đây để xin lỗi cậu nha Uyên. Chuyện hôm qua không đáng, nhưng mà tớ lại nổi nóng với cậu. Cậu bỏ qua cho tớ nha. Trời ơi, người có lỗi mà lại được xin lỗi nữa kìa. Thật ra, tớ mới là người có lỗi. Cho tớ xin lỗi cậu nhiều nha. Hôm nay cậu xinh lắm á Uyên. Tớ có thể mời cậu đi ăn tối được không? Coi như là chuộc lại lỗi lầm nha. Ta có công giúp đôi bạn trẻ, vậy có được đi ăn ké không ta? Nghe nói chính phủ mới phát minh ra cái nút khóa. Không biết khi nào mình mới có ta. Trễ rồi, đi ngủ đi con. Dạ con biết rồi. Mới có 9 giờ mà mẹ cứ bắt mình đi ngủ hoài à. Bực mình ghê á. Trời sáng rồi. Ê, mình có rồi nè. Bây giờ mình cảm thấy ai mà phiền phức mình sẽ khóa liền. Uyên, cho tớ mượn cái đó vẽ chút xíu đi. Tớ có một cái à, sao cho cậu mượn được? Đi mà, tớ chỉ mượn một chút xíu thôi. Cậu phiền quá à. Tớ năn nỉ á, đi mà. Tớ đã nói là không mà. Con nhỏ phiền phức. Đi học về mệt thiệt luôn á. Ước gì bây giờ có cái gì ngon ngon ăn thì đỡ biết mấy. Chị hai vô chơi với em đây. Không có chơi. Đi mà, em có đồ chơi máy nè. Chị hai.
Đã nói là đi chỗ khác đi mà. Mẹ ơi, chị hai không có chơi với con. Thiệt tình luôn á. Oh yeah, anytime I feel you got me, no. Anytime I see you let me know. But the plan and see, just let me go. Oh my Dạ. God, I'm begging, 'cause I don't want. Con nghe nè mẹ. Sao con lại khóa em con? Hey, yeah. Thì tại nó phiền quá nên con mới khóa nó lại chứ bộ. Con có biết khóa một người nào đó là sẽ không bao giờ được gặp nữa không? Cái gì? With your love and Không bao giờ nữa hả? baby, I'm begging, begging. My, cậu chơi trò chơi với tớ đi. Trò gì vậy? Trò chơi con bò. Cũng được. Bắt đầu nha. Cậu chọn con bò hay là con heo? Tôi sẽ chọn con bò. Tất nhiên là con bò rồi đúng không? Tại vì nó tên là trò chơi con bò mà. Vậy cậu muốn cho con bò ăn cỏ hay là ăn thịt? Con bò thì phải ăn cỏ chứ. Ăn cỏ đúng không? Vậy thì con bò đi lạc hay là con bò ngủ quên? Tôi sẽ chọn con bò đi lạc. Con bò đi lạc đúng không? Tớ sẽ chọn cho cậu. Cuối cùng, con bò bị giết hay là con bò an toàn? Tôi chọn bị giết. Cậu chọn bị giết hả? Thịt bò ngon mà. Cậu chắc chưa? Tớ chắc chắn. Theo người đưa tin, một cô gái bị giết trong tình trạng không nguyên vẹn. Những phần cơ thể được giấu ở những nơi khác nhau. Đúng là một con bò mà. Tiếp theo sẽ là con gì đây ta? Mình có 80 năm tuổi thọ lận. Nhưng mà mình sẽ chỉnh số lại để cho mọi người không có làm khó mình. Con đi học nha mẹ. Ok con. Con chỉ còn có 2 năm thôi hả? Dạ. Con yên tâm, mẹ sẽ bù đắp thiệt nhiều cho con. Con cảm ơn mẹ. Trong lớp học em có sao vậy hả? Có coi tiểu học ra gì không? Dạ. Sao số năm của em còn ít vậy? Thôi, thầy cho phép em làm những gì mình muốn nhé. Em cảm ơn thầy. Ủa, bộ bà không buồn hay sao mà mặt bà bình thường vậy? Tất nhiên là buồn chứ. Nhưng mà buồn thì cũng có làm được gì đâu. Thôi, cố gắng lên nha. Chọc mọi người như đó là đủ rồi. Bây giờ mình sẽ trở lại con số thật. Sao không được vậy? Em gì ơi, em. Ê Uyên, bà nhắn tin với ai mà bà vui quá vậy? Ê bà, mấy bữa nay tôi có nói chuyện với anh này nè. Trời, anh dễ thương lắm luôn á. Nè, coi đi. Nhưng tim sao bay. Ê Uyên, anh có tình với bà kìa. Trời ơi, sướng quá nha. Hết vui, tìm người khác. Mẹ, cái trên đầu của con là cái gì vậy mẹ? Nó sẽ hiện tên người gây ra cái chết cho con đó. Tức là cái người này có ảnh hưởng tới cái chết của con á hả? Đúng rồi đó con yêu. Ngọc, cậu có cái này giống tớ không? Mỗi người đều có mà. Nhưng mà tớ không biết người đó là ai cả. Cậu cũng chưa biết tên nó hả? Tớ hy vọng đó không phải là người thân của tớ. Tớ lo lắng quá à. Không biết người đó là ai nữa. Yên ơi, Yên, cậu đã biết tên gì chưa? Có chuyện gì vậy? Ngọc bị giết rồi, người đó là Minh đó. Cái gì? Tên của Minh xuất hiện trên đầu cậu ấy đó. Hy vọng người đó không phải là người thân của mình. Jessica, đó là tên của mẹ mình mà. Con vừa nói gì đó Uyên? Trên mặt mình xuất hiện cái gì vậy? Em làm sao vậy? Chị hai. Chỉ là vết bớt tạm thời. Vết bớt. Đúng vậy, khi em gặp được soulmate của mình thì vết bớt sẽ biến mất. Nhưng mà Và soulmate của em sẽ có một vết y chang như vậy. Uyên, trên mặt của cậu. đó là vết bớt. Khi mà mình tìm được soulmate thì lúc đó nó sẽ biến mất. Vậy còn soulmate của cậu thì sao? Người đó cũng sẽ có một vết giống như mình vậy á. Tớ hiểu rồi, tớ giúp cậu mau tìm được soulmate nha. Đừng quá lo lắng. Mình biết rồi. Cảm ơn cậu nhiều nha. Sao xe buýt lâu đến quá vậy ta? Cứu tôi với, ở đây có sát nhân. Bố chạy đi, hắn có súng đó. Báo cảnh sát đi. Hắn nổ súng rồi mọi người ơi.
Mình phải đi khỏi đây thôi. Mình thiệt là may mắn khi mà ra khỏi được chỗ đó. Hôm nay tại quảng trường đã xảy ra một vụ nổ súng nghiêm trọng. Đây là hình ảnh của tên sát nhân đang lẫn trốn. Cái tên này sao lại có vết bớt giống mình vậy? Áo trắng đi. Dù sao hôm nay mình cũng được tập thể dục chung với crush mà. Cậu thấy cái kẹp tóc đó mới mua xinh không? Mình thấy nó xến quá. Cậu nói gì vậy? Đồ vô duyên. Trời ơi, mình nói cái gì vậy? Hey Uyên, hôm nay cậu mặc cái áo này xinh ghê á. Cảm ơn cậu nha. Mà cái áo của cậu nhìn thùng thình, không có đẹp xíu nào hết á. Hả? Khoan, Uyên ơi. Thì ra là tại cái áo chết tiệt này nè. Tại mày mà tao mất mặt với crush á. Ai mà muốn nghe mấy lời vô duyên đó chứ. Uyên, cậu đây rồi. Tớ tìm cậu nãy giờ. Cậu đừng có ngại nha, tớ không có để bụng đâu. Cho tớ xin lỗi nha. Ngốc quá à. Cho tớ mượn cái áo của cậu được không? Được chứ. Mà khoan. Uyên, tớ thích cậu, làm bạn gái tớ nha. Hả? Em kiếm gì vậy em? Điện thoại em nhớ là em để trong đây luôn á. Em thử mở lát lên cho em coi. Vậy em mở lát bằng gì đó em? Điện thoại. 5 phút sau. Và sau đó Anh có khẩu trang cho em cái rồi. Để đi gấp có quên. Nè. Đâu sẵn vậy? Dạo này mà ra đường không có khẩu trang ta phạt. Dịch bệnh tinh. Rồi cái dưới cổ em là cái gì? Ủa? Ủa? Để coi hôm nay có gì vui không ta. Cũng vui á. Nhưng mà tất nhiên người được ăn trưa sẽ là mình rồi. Xin lỗi cậu nha. Người bị điểm kém thì phải là cậu chứ, sao là mình được. Gặp may mắn hả? Thôi, cho cậu gặp may mắn một lần vậy. Sáng giờ chọc cậu cũng đủ rồi. Cái này có bắt buộc lựa chọn không ta? Boys want 50 shades of pink, someone sweet as roses, but my thorns. Hope the builder broke my heart, told me I need faith. Thiết kế showmate hả? Nghe thú vị quá vậy. Quốc tịch, tất nhiên là mình sẽ chọn người Việt Nam rồi. Mình vẫn thích Việt Nam nhất. Đi học thôi. Màu tóc, tất nhiên phải là màu sáng giống mình rồi. Vậy mới xứng đôi chứ. Ê Uyên, cậu gặp được showmate chưa? Chưa, tôi vẫn đang trong quá trình thiết kế mà. Tính cách phải làm tớ vui chứ. Tất nhiên là tớ sẽ chọn hài hước rồi. Hóng quá, không biết khi nào mới gặp nữa. Boys want 50 shades of pink, someone sweet as roses, but my Nghe nói tối nay mình sẽ được gặp showmate đó. Hào hứng quá. Tất nhiên không được là sát nhân rồi. he thinks that I'll be the one.
forgot this. You want me then, but easy come. 5 giờ nữa mình mới được gặp soulmate hả? Anytime I bleed, you 5 giờ nữa, tức là lúc đó mình đang ở trường mà. anytime I see you, let me know. Mình có thích tên nào ở trường đâu ta? Go, I'm on my knees when I'm begging, 'cause I don't wanna lose you. Hello Nhi, Bao lâu nữa cậu được gặp soulmate? mình còn tới tận 5 giờ nữa lận. Cậu bao lâu vậy? 1 phút nữa nè. Trời ơi, sướng quá vậy. Nhi ơi, đi ăn sáng với tớ đi. Huy kìa. Vậy chắc Huy là soulmate của cậu đó. Chắc vậy. Tớ đi nha. Bye bye. Easy come and easy go, and it was. Nhi sướng thiệt á. Mình còn lâu quá à. Anytime I feel you got me, no. Anytime I see you, let Hôm nay giáo viên có việc đột xuất nên lớp chúng ta tạm thời được về sớm nhé. Cái gì vậy? 'cause I don't wanna lose you. Vậy chừng nào mình mới được gặp soulmate đây? Yeah. Tôi mẹ mới đi học về. Giờ sáng vậy con. Lớp con hôm nay được về sớm á. Lo cất đồ rồi xuống ăn cơm đi. Dạ con biết rồi. 3 phút nữa. Giờ này mà soulmate ở đâu ra trời? Có ai ở nhà không? Dạ. Ủa thầy Hoàng, thầy đến đây có chuyện gì vậy? Thầy đến gặp em, có chuyện muốn nói. Mình có tận 3 người thích luôn hả? Sao mình có giá quá vậy? Mà không biết 3 người đó là ai ta? Ê Vi, bà có bao nhiêu người thích vậy? Tôi có 3 người lận á. Tôi hơn 20 người lận. Cái gì? Bà tới 20 mấy người thích lận hả? Sao nhiều quá vậy? Tôi tưởng 3 là nhiều lắm mà chứ. Trời ơi, cái gì đâu. Vậy còn con Nhi? Con Nhi có bao nhiêu người thích vậy? Tôi nghe nói là 65 lận á. Cái gì? 65 người hả? Cái con nhỏ đáng ghét đó. Sao nhiều người thích nó quá vậy? Thì tại vì bà Nhi bác xinh mà. Ừ, xinh đẹp nhưng mà học ngu cũng vậy à. Thiệt là bực mình quá đi. Cái con nhỏ mình ghét nó còn nhiều người thích hơn mình nữa. Tôi có cách giúp bà nè. Cách gì? Mà bà có thật sự muốn không? Tất nhiên là muốn rồi. Được, nếu vậy thì tôi sẽ giúp. Nói thiệt không vậy? Tin đi mà. Ê, Uyên kìa, Ừ, Uyên bả kìa mọi kìa. người. Sao nhiều quá vậy? Cậu thấy sao, Uyên? Ê Vi, bà làm cách nào vậy? Tôi chỉ cần up cái này lên mạng. Cái gì? Nhờ vậy mới có nhiều người thích bà chứ. Sao bà dám up lên? Soulmate của mình hiện tại đang độc thân. Vậy là mình có cơ hội rồi. Không biết anh ta là ai ta? Thôi kệ đi. Hello Uyên. Ủa Nhi, cái gì mà nhanh quá vậy? Mới đây mà có người yêu rồi. Uyên, cậu bị cái gì vậy? Soulmate của mình mới đây mà có người yêu rồi. 2 tiếng trước anh ta còn độc thân mà. Tớ với soulmate của tớ gặp nhau rồi đó. Là Sơn ở lớp kế bên đó. Chúc mừng cậu nha, cậu sướng thiệt luôn á. Cái tên phản bội này. Mình mà biết cái tên đó là ai, mình không thèm nói chuyện luôn. Độc thân? Sao nhanh vậy ta? Hu hu, Uyên ơi. Cậu bị sao vậy? Sơn chia tay tớ rồi. Chia tay hả? Cậu ấy tìm được người khác rồi. Tớ mà biết nó là ai thì chết với tớ. I don't trust nobody and nobody trusts me. Hôm nay mình có tới 500 từ lận. Để xem có ai còn khinh thường mình nữa không. Ủa Uyên, hôm nay cậu có nhiều từ quá vậy? Đúng rồi, còn ngạc nhiên lắm hả? Uyên ơi, sắp tới giờ biểu diễn rồi. Tới liền nè. Mình sẽ đạt giải nhất cho xem. Trời ơi, Uyên giỏi quá mừng nha. Hát hay vậy á. Mọi người ơi, tớ bị mất ví tiền rồi. Tớ thấy Uyên đã mở ba lô của tớ. Ê, cậu nói gì vậy? À, hay là cậu không đạt giải nên ganh tị với tớ đúng không? Chính mắt tớ đã nhìn thấy. Cái cậu hãy tin tớ đi. Tớ đã nói là không. Uyên, cậu mau giải thích đi. Đúng rồi, hay là cậu lấy Sao không? cậu không nói gì đi? What you need me do? You want me then, but easy come and easy. Cái gì? 200 người ghét hả? You let me go, yeah. Anytime I feel you got Sao mà nhiều quá vậy? Mình có làm gì ai đâu ta? plan and see, just let me go. I'm on my knees when I'm begging. Uyên, cho tớ mượn 200 đi. Tớ quên mang tiền rồi. Cái gì? Cậu quên mang tiền hả? I'm begging, Cậu là begging nó có mang ví đâu. you. Put your love in the hand out, baby. Cảm ơn cậu nha, Hi. But easy come and easy Cậu ghét tớ. go. Không có, nghe tớ giải thích đã.
Anytime I feel you got me, no. Anytime I see you let me know. But Không ngờ con Nhi nó ghét mình vậy á. I'm on my Uyên, xem một quá vậy? cause I don't wanna lose. Thì con Nhi đó. Anh không biết nó hả? Kệ nó đi. Nhưng mà em có 100 triệu không, cho anh mượn Cái đi. gì? Begging, Anh mượn em 100 triệu. put your love in the hand. Em làm gì có số tiền đó. Tiền tiết kiệm của em đó. Want me there. Thôi được rồi. Easy come and easy go, and it would end. So anytime I bleed, you let me go. Yeah, anytime you want me there. But easy come and easy Dựa theo số lần để biết được số máy là ai hả? go. Yeah, anytime I feel you got me, no. Nếu chỉ dựa theo số lần gặp thì khó lắm á. Let me go. I'm on my knees. Hello bà Vi. Bà có biết được soulmate của bà là ai chưa? Tất nhiên là rồi, hi hi. Tôi mà. Trời, sao nhanh dữ vậy? Còn bà thì sao? Tôi thấy cái này dễ mà. But easy Số lần tôi gặp soulmate đếm trên đầu ngón tay à. come I bleed, you let me go. Khó kiếm lắm. Feel you got Thôi, chúc bà nhanh chóng tìm được soulmate nha. Tôi đi trước á. just let me go. I'm on my knees when I'm begging. Cause I Nhỏ Vi hên thiệt luôn á. Còn mình không biết chừng nào nữa. Nếu là người ít gặp mà mình có thiện cảm nhất thì chỉ có thằng Huy lớp kế bên thôi à. you let me go. Yeah, anytime Không lẽ là nó ta? I see you let me Mà thằng đó cũng dễ thương. just let me go. Nếu là nó được thì tốt. Cause I don't wanna Hello chị Uyên. Mới nhắc luôn á. Chị nhắc gì tới em vậy? you want me there. Không phải là Huy hả? Có chuyện gì vậy chị? Go and it would end. So anytime Không có gì hết á. I go. Yeah, anytime I feel you got me. Tiếc ghê. Anytime I see you let me know. But the plan and see just let me go. I'm Ui da, Sao đứng giữa đường vậy trời? bị điên hả? Có thấy đường không? Leo leo, con nhỏ đáng ghét. I'm begging. Cái gì vậy? Con nhỏ mình ghét là soulmate của mình hả? Mẹ, con đi học nha mẹ. Khoan đã. Mẹ có cái này dành cho con nè. Cái này là cái gì vậy mẹ? Con thấy đẹp thì cứ đeo đi là được. Thôi mẹ đi làm nha. Dạ. Chắc mẹ thương mình lắm, mẹ mới cho mình cái này á. Uyên ơi, tớ có chuyện. Hả? Có chuyện gì vậy? Sao sợi dây chuyền của cậu? À, sợi dây chuyền này hả? Cái này là mẹ tớ cho tớ á. Thôi chết, tớ nhớ rồi Uyên ơi. Cậu mau tháo nó ra đi. Hả? Ý cậu là sao? Sợi dây chuyền này sẽ được trao cho những người không cùng huyết thống trong gia đình đó, cậu có biết không? Nó sẽ giết chết cậu. Không thể nào như vậy được. Mẹ tớ thương tớ như vậy mà. Uyên, cậu nghe tớ đi mà, xin cậu. Cậu đi chỗ khác đi, tớ không có tin cậu đâu. Chắc chắn là con Quỳnh Anh nó ganh tị với mình, cho nên là nó mới nói như vậy thôi. Trời đất, Uyên sao cậu lại đeo sợi dây chuyền đó? Có chuyện gì nữa? Mau tháo nó ra đi Uyên. Sao các cậu có ý kiến về sợi dây chuyền của tớ vậy? Khi một người trong gia đình phát hiện cậu không phải là huyết thống của họ, họ sẽ đưa cho cậu sợi dây chuyền này. Cái gì? Và nó sẽ từ từ thu nhỏ lại cho tới khi cậu... Hope the builder broke my heart. Told me I need faith. Nếm được mùi của soulmate hả? I'm just not simple. Không lẽ con người còn có mùi khác nữa hả ta? Heart feel like a cursed virgin. Hà Nhi, Tớ vui quá Uyên ơi, soulmate của tớ có mùi sô-cô-la á. soulmate của cậu có mùi sô-cô-la hả? Đúng rồi, tớ ngửi cả đời cũng không chán á. Tớ chưa có được nếm thử nữa. Vậy cậu cứ chờ đi, tớ đi trước nha. Của tớ là vị anh đào á. Còn của tớ là mùi bơ. Còn của tớ thì thơm như Luffy vậy. Ha ha, có luôn hả? Sao soulmate của mọi người có mùi vị ngon quá vậy? Cái gì? Hy vọng là không có gặp anh ta. Uyên ơi, Huy hả? cậu có biết mùi của soulmate mình chưa? Soulmate của tớ có mùi bơ đó. Vậy thì tuyệt quá rồi. À, I'm not sure. Ôi da đau quá à. cậu có sao không Vi? Nè cái thằng Minh kia, đi đứng kiểu gì vậy hả? Tớ xin lỗi cậu mà. Biến đi chỗ khác đi. He forgot. Đây là mùi rác mà. The bitch. You don't want me there. But easy come and easy go. Cái gì? So anytime Nghĩ sao mà để dành 20 triệu từ trong đêm nay? you got me. Sao mà được? I see you let me know. Ủa Uyên, Dạ. đêm nay con phải để dành bao nhiêu tờ vậy Uyên? Cause I don't wanna lose you. Dạ 20 triệu từ á mẹ. Trời đất, cái gì mà nhiều vậy? Thì bởi vậy làm sao mà con kiếm đủ được? Nếu không đủ, con sẽ vĩnh viễn không thể nói chuyện đó. Thiệt hả mẹ? You let me go. Vậy con phải làm sao bây giờ? No. Anytime I see you let me Uyên ơi, tớ hỏi nè, cậu phải để dành bao nhiêu từ trong đêm nay vậy? Mình phải để dành 20 triệu từ trong đêm nay á. Cái
gì mà nhiều quá vậy, làm sao mà làm được? Thì bởi vậy, mình đang lo lắng lắm đây nè. Mà bây giờ mình cứ nói luyên thuyên như vậy làm sao mà để dành được. Thì bây giờ cậu hạn chế nói lại đi. Thôi, kiểu gì cũng chả đạt target mà. Nhưng mà cậu phải chăm chỉ để dành chứ, biết đâu được. Uyên, Bây giờ chỉ còn một cách duy nhất thôi. Tao thường mắng là sao ba cái đầu chơi để baby tao mà cầm tao mà đành đẹp ban tao đành mê với tôi mà không cái đêm mà tao mà chưa được 30 năm mà cái đầu qua được tên tao luôn ba là You want me then, but easy. Đồng hồ đó sửa ngu ngốc hả? Ây da. Vậy Vậy mình sẽ thử không học bài để xem mức độ là bao nhiêu. Sao kỳ vậy ta? Không học bài mà không bị gì hết hả? cả lớp, bài kiểm tra mình giờ là tuần sau nha. Hèn gì, mình không học bài mà có 1/10 à. Uyên, học xong cậu đi xem phim với tớ nha. Cũng được. Gì vậy ta? Uyên, Uyên ơi. Hẹn cậu chiều nay nha. Cái đồng hồ này bị lỗi hả ta? Cậu tới rồi hả? Mình đi nha. Gì kỳ vậy ta? Cậu nhắm mắt lại được không? Broken man that I